mở thùng trúng vàng cùng thắng 999 chỉ vàng và hơn 9 triệu thẻ cào 20.000 đồng. Mừng hai huy chương vàng thế giới của Bia Sài Gòn Lager cùng thắng vàng cùng lên như trồng. Khuyến mại áp dụng tại các tỉnh thành Việt Nam ngoại trừ khu vực Bắc Bộ, Đông Bắc Bộ. Người dưới 18 tuổi không được uống rượu bia.